Vào tháng 5 năm 2022, các nhà thiên văn học từ Đài Thiên văn tia X Chandra của NASA đã ghi nhận được một âm thanh bí ẩn từ tinh vân Aquila, cách trái đất 7.000 năm ánh sáng. Âm thanh này được mô tả như tiếng rên rỉ hoặc tiếng chuông và được cho là xuất phát từ khu vực trụ cột sáng tạo, những cấu trúc khí khổng lồ được hình thành bởi các ngôi sao sắp chết. Nhiều giả thuyết được đưa ra để giải thích âm thanh bí ẩn này. Một giả thuyết cho rằng đây là tiếng ồn từ các vụ nổ siêu tân tinh vốn thường xảy ra trong các tinh vân. Giả thuyết khác cho rằng âm thanh này xuất phát từ sự va chạm của các đám mây khí trong tinh vân. Tuy nhiên, một giả thuyết gây chú ý hơn cả là âm thanh này có thể là dấu hiệu cho thấy trụ cột sáng tạo đang dần sụp đổ. Theo thời gian, các ngôi sao sắp chết trong khu vực này sẽ phát ra lượng bức xạ khổng lồ, bào mòn các cấu trúc khí và khiến chúng sụp đổ. Nếu giả thuyết này chính xác, đây sẽ là một sự kiện quan trọng trong ngành thiên văn học. Trụ cột sáng tạo là một trong những cấu trúc nổi tiếng nhất trong vũ trụ, và sự sụp đổ của chúng sẽ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về vòng đời của các ngôi sao và sự hình thành của các tinh vân. Hiện tại, các nhà khoa học vẫn đang tiếp tục nghiên cứu âm thanh bí ẩn này và tìm kiếm lời giải thích chính xác cho nó.